Chào tất cả các bạn nha. Hôm nay kênh Tân Điện Cơ xin chia sẻ các bạn cách sửa chữa và bảo dưỡng một con máy phát điện, cách xác định nguyên nhân những hư hỏng thường gặp của con máy phát. Đây, hôm nay mình vừa nhận cái con máy này của công trình đây, công trình xây dựng rất là bẩn, mang đến cho mình bảo không đỏ. Thì đây giờ mình bắt đầu tìm bệnh của nó nhé. Con máy phát này để lâu thì để rất khó nổ. Mới đầu này em kiểm tra buji. Bước đầu tiên là kiểm tra buji, xem đánh lửa không. Vẫn đánh vẫn sống, buji vẫn sống. Buji vẫn sống thì mình lại lắp vào nữa. Đây mình đang tháo ra, mình kiểm tra xem những cái phần ban bệnh ở bên ngoài ấy. Nếu mà biết hỏng mình ấy luôn, xác định dần dần từng bước một. Đầu tiên kiểm tra buji. Con này khách người ta bảo là để lâu sử dụng buji vẫn sống thì chắc chắn là chế bẩn bị tắc rồi. Những dòng máy phát này, máy xăng này để lâu này, xăng thường rất hay thối và đóng cặn. Tháo chế ra để vệ sinh chế nhé. 90% là bị những ban bệnh này nhé, vì cái bệnh này, bệnh thối xăng và dẫn đến tắc chế. Thì tháo ra thì vệ sinh chế. Máy công trường này rất là bẩn. Đây, cái phần video này mình chỉ nói anh em cách xác định nguyên nhân hư hỏng con máy phát để lâu.
chế ra rất khó lắm. Nhấc máy lên. Chế này không phải chế gì nó nhá, chế này thay rồi này, máy thái nhưng mà chế này thay rồi. Không, nó quay video. Không, nó quay video. Đây, nhằm tháo chế cho vệ sinh. Chế vẫn sạch này. Chế này mới thay nhưng vẫn sạch nha. Khả năng bị tắc này. Để mà thông vệ sinh chế này, anh em nhìn cái lỗ ở trong đây chưa? Đây. Đây, quay gần anh em xem. Đây, trong đây có cái kim này. Đây, thông cái lỗ này được. Ở đây có nước rửa chế đây. Xịt. Đây. Chai rửa chế này mình mua 25.000 một lọ nhá. Xịt chế cực kỳ tiện lợi luôn. Đến đâu sạch đấy. Đấy, vệ sinh chế nó đơn giản, không có gì. Các bạn ở nhà gia đình chỉ cần mua cái lọ này về này, tháo ra xong vệ xịt vào những cái lỗ này. Cái này nó tẩy những cái chất xăng dầu lâu ngày đóng cặn là nó xịt phát là nó tẩy ra ngay nhá. Nên là vệ sinh rất nhàn. Trước thường phải lấy kim để thông các kiểu, ra có cái lọ này xịt rất nhàn. Đây nha, mình giới thiệu thêm một cái bệnh nữa là bệnh tràn xăng nha, còn máy phát nhá. Đây là cái phao xăng của nó này, còn đây là cái kim này đóng mở xăng này, có giống cái dòng cao su này. Thường thì để lâu cái kim này nó hay bị đóng cặn này, nó không nhúc nhích được, là nó rất hay bị tràn xăng, để lâu mà không sử dụng ấy, xong là mở khóa xăng ra cái nó tràn luôn. Đấy, em chỉ cần tháo ra vệ sinh cái này đi là được này. Hoặc là cũng có thể là một cái là nó bẩn nữa là nó có cái cặn nó kênh, nó chặn ở cái lỗ này, làm nó kênh cái cao su này lên này, là nó không đóng kín được, là nó cũng tràn xăng ra. Đấy, chỉ có những nguyên nhân đấy rồi. Nếu mà tràn xăng anh em các bạn cứ xử lý vệ sinh cái này cả, xem nó có bẩn gì không, vệ sinh sạch đi. Hoặc là cái này mình gẩy lên một tí cho cái lò xo nó ấn nó khỏe hơn, cho nó ấn nó khỏe, cái kim ba cạnh này khỏe hơn, rồi nó đóng kín hẳn. Đấy, xử lý tràn xăng nó chỉ có thế thôi, đơn giản. Đây mình gẩy lên một tí để cho nó căng cái kim này một tí cho nó đóng chặt. Rồi lại lắp lại nhá.
ra sửa một con máy phát này cũng không nhiều bệnh lắm đâu. Nó chỉ nếu mà nó không nổ thì 90% là hỏng chế điện. Nhưng mà những cái dòng máy để lâu không sử dụng là đến 80-90% là hỏng chế nhá, chế tắc. Để lâu không dùng là chế 80-90% là do chế tắc chế nó không nổ. Chỉ cần tháo ra vệ sinh như mình vừa bảo nó được. Bây giờ lắp vào rất nhanh. Con này còn không có răng nữa. Cái này có khách mang đến này, không có răng chế đây. Nếu nhà các bạn mà tháo ra mà cái răng chế này rách này, đây thì mình lấy cái miếng bìa này ấn vào đây này, xong là mình ấn cho nó hằn vẽ lên, xong rồi lấy kéo cắt. Đấy, cho nó hằn cái lỗ lên là mình cứ theo vết hàn đấy là mình cắt thành cái răng. Không cần nhất thiết phải răng xịn, răng của nó làm gì cả, miếng bìa này là bền nhất này. Đấy, em nhìn thấy cái lỗ chưa, đấy vết này, cắt theo nó. Đấy, nhà cắt cái giòn nó xong rồi nhá. Cắt giòn có vào mặt mày, ốp vào cái chỗ chế này. Đấy. Đấy, lắp vào. Cái này của nó trước nó không cắt giòn này. Cái giòn này mà không có là dẫn đến dẫn đến hở cỏ hút này nhá. Thì xăng sẽ hút vào kéo, sẽ nổ sẽ máy sẽ nổ yếu đi. Xong rồi. Trong người sửa những con máy này không có gì phức tạp lắm. Các bạn chỉ cần làm từng bước một, từng phần một thôi. Máy nếu mà máy không nổ thì bước đầu tiên là kiểm tra điện. Bước thứ hai là bắt đầu kiểm tra vệ sinh chế.
vệ sinh chế kiểm xong rồi mà không đỏ lại đến kiểm chân đấm. Kiểm chân đấm rồi là hơi máy. Để gió này. Còn chỗ xăng này vẫn đủ lắm. Rất nóng. Tắt máy đây, đóng gió lại. Đấy, chỉ có vài bước xong rồi đấy.
Ok. Đấy, vậy là video trên mình đã hướng dẫn các bạn cách xác định nguyên nhân hư hỏng và vệ sinh chế máy con máy phát điện Honda GX160 công suất 5,5 ngựa. Này, các bạn thấy hay thì nhớ cho mình một like nhé, và ấn nút đăng ký kênh ủng hộ mình nhé, để mình ra được nhiều video hay hơn nữa. Chào các bạn nha.